Nào, bây giờ chúng ta hãy thử tưởng tượng một chút nhé. Một ngày trong tương lai cũng không xa lắm đâu. Bầu trời có vẻ vẫn trong xanh, đường phố vẫn tấp nập như mọi ngày. Thế nhưng, có một cái gì đó lạ lạ trong không khí ấy, một sự căng thẳng, một sự bối rối vô hình mà dường như ai cũng có thể cảm nhận được. Và ngày hôm đó chính là ngày 14 tháng 2 năm 2026, một ngày mà với hàng triệu người Việt Nam sẽ bắt đầu bằng một câu hỏi. Nghe thì đơn giản lắm, nhưng thực ra lại vô cùng khó búa. Một sự lựa chọn có thể định đoạt tất cả, niềm vui, sự bình yên và thậm chí là cả những mối quan hệ của họ nữa. Và câu hỏi đó là gì? Nó đây, sô-cô-la hay là bánh chưng? Nghe qua thì có vẻ chỉ là chọn giữa hai món ăn thôi đúng không nào? Một bên là sô-cô-la, những viên kẹo ngọt ngào được bọc trong giấy bóng lấp lánh, là biểu tượng cho tình yêu lãng mạn du nhập từ phương Tây. Còn bên kia là bánh chưng, chiếc bánh vuông vức, gói ghém trong lớp lá dong xanh mướt, bên trong là nếp, là đậu xanh, là thịt mỡ. Nó là linh hồn, là biểu tượng không thể thiếu của ngày Tết cổ truyền Việt Nam. Nhưng mà khoan đã, đừng để vẻ ngoài đơn giản này đánh lừa. Đây không phải là chuyện ăn uống đâu. Nó thực chất là một phép ẩn dụ cho một cuộc đối đầu văn hóa lớn hơn rất nhiều. Nói một cách khác nhé, nó là sự giằng co giữa tình yêu đôi lứa và tình cảm gia đình. Giữa một ngày lễ hiện đại mang tính cá nhân và một phong tục truyền thống cả ngàn năm mang tính cộng đồng. Ví dụ cho dễ hiểu này, chọn sô-cô-la, khả năng cao là buổi tối hôm đó mình sẽ có một buổi hẹn hò lãng mạn. Còn nếu chọn bánh chưng, có lẽ lúc đó mình đang ở các thành phố hàng trăm cây số rồi, đang quây quần bên mâm cơm gia đình. Đấy, vào cái ngày 14 tháng 2 năm 2026 ấy, sẽ có rất nhiều người phải đối mặt với cái sự giằng xé nội tâm này. Vậy thì tại sao lại có cái sự trớ trêu này? Gốc rễ vấn đề nằm ở đâu? Chúng ta chỉ cần nhìn vào tờ lịch là hiểu ngay. Ngày 14 tháng 2 thì ai cũng biết là lễ tình nhân, Valentine's Day. Nhưng ở Việt Nam mình ấy, cũng như nhiều nước châu Á khác, chúng ta còn dùng cả âm lịch nữa. Mà Tết Nguyên Đán, cái kỳ nghỉ quan trọng nhất trong năm, thì lại được tính theo âm lịch. Và thật tình cờ làm sao, ngày 14 tháng 2 năm 2026 dương lịch, nó lại rơi đúng vào ngày 27 tháng Chạp âm lịch, hay chúng ta quen gọi là 27 Tết. Mà phải nói rõ là Tết không chỉ có một ngày, nó là cả một mùa lễ hội. Và mấy ngày cận Tết như 27, 28, 29 tháng Chạp là giai đoạn nước rút, quan trọng cực kỳ. Đặc biệt ngày 27 Tết được coi là giờ vàng cho việc về quê. Lúc này công việc của năm cũ gần như đã xong hết rồi và tâm trí của hàng triệu người lao động xa xứ chỉ hướng về một mục tiêu duy nhất thôi, về nhà. Thế là chúng ta có một cú va chạm trực diện, một cuộc xung đột không thể nào tránh được. Một ngày dành cho tình yêu cá nhân, những cuộc hẹn hò riêng tư lại đụng độ chan chát với một ngày dành cho tình yêu lớn hơn, tình yêu gia đình, quê hương và cội nguồn. Và đương nhiên rồi, cộng đồng mạng với sự hóm hỉnh và khả năng đúc kết phải gọi là thiên tài của mình đã tóm tắt toàn bộ tình thế này bằng một câu không thể nào chuẩn hơn, đó là có danh phận thì được ăn sô-cô-la, còn không thì cứ bánh chưng với cúc vạn thọ mà dùng. Hay thật sự. Chúng ta hãy thử phân tích câu này một chút nhé. Danh phận ở đây là một từ rất đắt giá. Nó không chỉ đơn giản là có người yêu đâu, mà nó còn ám chỉ một mối quan hệ chính thức, được công nhận. Thế nên, nếu mà có danh phận thì sẽ có một ngày Valentine đúng nghĩa, với hoa, với sô-cô-la. Còn không thì sao? Thì số phận sẽ gắn liền với những thứ thuần Tết nhất. Bánh chưng thì quá rõ ràng rồi. Thế còn hoa cúc vạn thọ? Đó là cái loại hoa màu vàng rực rỡ, biểu tượng cho sự trường thọ, may mắn và lòng hiếu thảo. Gần như gia đình nào cũng dùng để trưng trên bàn thờ tổ tiên trong những ngày Tết. Đấy, câu nói này nó tạo ra một sự phân chia vừa hài hước mà cũng vừa sâu cay. Một là bạn thuộc về thế giới lãng mạn hiện đại, hai là bạn thuộc về thế giới của gia đình truyền thống. Một cách nói rất vui để xác định ưu tiên của một người trong ngày đặc biệt này là gì. Thế nhưng, nếu chúng ta chỉ dừng lại ở việc chia xã hội làm hai phe sô-cô-la và phe bánh chưng, thì thật sự là quá đơn giản. Thực tế nó phức tạp và đa dạng hơn rất nhiều. Thử hình dung thế này đi, ngày hôm đó không phải là con đường chỉ có hai ngã rẽ, mà nó giống như một cái vòng xoay giao thông khổng lồ với vô số lối ra. Mỗi lối ra lại dẫn đến một con đường riêng, một thực tại riêng. Sẽ có người rẽ vào lối hẹn hò lãng mạn, người khác thì chọn lối ra có biển chỉ dẫn cao tốc về quê. Nhưng cũng sẽ có rất nhiều người vẫn đang loay hoay trên chính cái vòng xoay đó, cố gắng làm việc nốt những giờ cuối cùng. Rồi lại có những người chỉ đơn giản là đứng bên lề quan sát dòng người vội vã. Nói một cách khác, bức tranh toàn cảnh nó không phải là đen và trắng, mà nó là một bức tranh muôn màu muôn vẻ. Mỗi người tùy thuộc vào hoàn cảnh công việc, tình trạng mối quan hệ và vị trí địa lý của mình sẽ thuộc về những nhóm rất khác nhau, cùng tồn tại và hoạt động song song trong cùng một ngày 24 giờ đầy biến động. Vậy thì bây giờ chúng ta hãy cùng nhau mổ xẻ kỹ hơn nhé. Hãy cùng xem các phe phái chính trong ngày 27 Tết kiêm Valentine này là những ai. Chúng ta sẽ đi sâu vào từng nhóm một, lắng nghe câu chuyện của họ để có được một cái nhìn toàn cảnh về một đất nước đang chuyển động theo những nhịp điệu hoàn toàn khác nhau, dù tất cả đều đang sống trong cùng một ngày đặc biệt. Và đây, chúng ta có thể thấy một danh sách các nhóm nổi bật nhất.
Này nhé, đầu tiên là phe đi chơi Valentine, các cặp đôi đang tìm kiếm không gian lãng mạn giữa lòng các thành phố lớn. Tiếp theo, phe về quê, đây có lẽ là phe ồn ào và đông đảo nhất, những người đang chiếm lĩnh mọi nẻo đường, sân bay, bến xe. Rồi chúng ta có phe vẫn đi làm, những con ong chăm chỉ của xã hội, đang nỗ lực đến phút cuối cùng. Phe dọn dẹp, những chiến binh thầm lặng trong cuộc chiến với bụi bặm cuối năm tại gia. Dĩ nhiên là không thể thiếu phe FA, viết tắt của Forever Alone, tức là hội độc thân đấy ạ, với những kế hoạch và tâm trạng rất riêng. Rồi cả những nhóm rất đặc biệt như phe bộ đội trực Tết, những người lính hy sinh niềm vui riêng để bảo vệ sự bình yên chung cho mọi người. Và cuối cùng, một phe mà có lẽ ai trong chúng ta cũng thầm ao ước được gia nhập, đó là phe ngủ, những người quyết định offline với thế giới hỗn loạn ngoài kia. Mỗi một nhóm là một vũ trụ riêng, một câu chuyện hoàn toàn riêng biệt. Chúng ta hãy bắt đầu với những người hùng thầm lặng nhé. Phe vẫn đi làm. Họ là ai vậy? Họ chính là những nhân viên trong ngành dịch vụ, nhà hàng, khách sạn đang tất bật phục vụ cho phe đi chơi Valentine đấy. Họ là những công nhân trong các nhà máy đang cố gắng hoàn thành nốt những đơn hàng cuối cùng của năm. Họ là những tài xế xe công nghệ, những người bán hàng, những nhân viên giao vận đang phục vụ cho nhu cầu mua sắm và di chuyển tăng vọt của tất cả mọi người. Các bình luận này, ai vẫn đi làm ngày này xứng đáng được X năm lương. Nó nói lên tất cả. Nó vừa là một lời than thở hài hước mà cũng vừa là một tiếng nói đòi hỏi sự công nhận. Nói cách khác đi, đó là một sự hy sinh thầm lặng. Họ đang đánh đổi thời gian quý báu có thể dành cho gia đình hoặc người yêu để giữ cho guồng quay xã hội tiếp tục vận hành. Ví dụ như một bạn nhân viên nhà hàng phải mỉm cười phục vụ các cặp đôi, trong khi trong lòng thì cũng đang nôn nao mong được về nhà đám trước. Họ chính là những người cuối cùng tắt đèn trước khi cả xã hội chìm vào kỳ nghỉ lễ. Ok, tiếp theo là một phe phái mà gần như gia đình nào ở Việt Nam cũng có thành viên, phe dọn dẹp. Phải giải thích một chút thế này, dọn nhà đón Tết ở Việt Nam mình nó không chỉ đơn thuần là lau chùi cho sạch sẽ đâu. Nó là cả một nghi lễ, một truyền thống mang ý nghĩa tâm linh sâu sắc. Mọi người tin rằng việc dọn dẹp, vứt bỏ những thứ cũ kỹ, hỏng hóc là để xua đi những điều không may mắn của năm cũ và mở đường chào đón những điều tốt lành, tài lộc trong năm mới. Nói một cách khác, nó giống như mình nhấn nút reset cho cả ngôi nhà và cho cả vận may của gia đình vậy. Nhưng mà nghi lễ này cũng là một công việc vắt kiệt sức lực. Nó là một chiến lịch quân sự quy mô lớn tại gia. Giặt giũ mọi thứ từ rèm cửa đến ga giường, lau từng góc khuất của ngôi nhà, sắp xếp lại đồ đạc. Vì thế, cái bình luận mình ăn hành này nó mới đắt giá. Đây là một kiểu chơi chữ rất thông minh của người Việt. Hành trong tiếng Việt vừa là củ hành, một loại gia vị, lại vừa có nghĩa là bị hành hạ, vất vả. Ý người này là trong khi người khác ăn sô-cô-la thì họ lại đang ăn sự vất vả. Bữa trưa của họ chính là mồ hôi và sự mệt mỏi đó. Và tất nhiên rồi, chúng ta không thể bỏ qua phe FA, một thuật ngữ rất vui mà giới trẻ Việt Nam hay dùng, viết tắt của cụm từ tiếng Anh Forever Alone để chỉ những người độc thân. Vào một cái ngày mà mạng xã hội ngập tràn hình ảnh hoa hồng, sô-cô-la và những chuyến xe về quê sum họp, thì hội độc thân thường trở thành mục tiêu của những lời trêu chọc vui vẻ từ bạn bè. Lêu lêu FA là một câu chọc ghẹo kinh điển luôn, giống như một lời nhắc nhở tinh nghịch về tình trạng lệ bóng của họ. Nhưng mà đừng vội nghĩ là phe này chỉ có buồn bã và tủi thân nhé. Thực tế với nhiều người thì hoàn toàn ngược lại. Họ tận hưởng sự tự do tuyệt đối, không phải lo nghĩ mua quà Valentine, không phải đau đầu đặt chỗ nhà hàng và quan trọng là không phải chen chúc mệt mỏi trên những chuyến xe về quê. Họ có thể dành cả ngày để ngủ nướng, cài một bộ phim dài tập hoặc tụ tập với những người bạn FA khác để ăn uống, trò chuyện. Với họ, đây có khi lại là ngày bình yên và thư thái nhất giữa cái tâm bão hỗn loạn ngoài kia. Và cuối cùng, chúng ta đến với phe phái tâm điểm, phe ồn ào nhất, đông đảo nhất và cũng là nguyên nhân chính của sự hỗn loạn này, phe về quê. Cái bình luận này là một lá cặt chân thật đến nhói lòng. Tôi thuộc phe đang ở bến xe, ngồi chốc mỏ chờ được lên xe về quê. Các cụm từ ngồi chốc mỏ này nó rất hình ảnh trong tiếng Việt. Nó gợi lên hình ảnh một chú chim non đang ngồi trong tổ, cứ ngước mỏ lên trời chờ mẹ về mớm mồi. Một sự chờ đợi dài đằng đẵng, mệt mỏi và có phần bất lực. Thử hình dung khung cảnh xem, hàng trăm, hàng ngàn người ngồi la liệt trên những chiếc ghế nhựa, trên sàn nhà, trên những đống hành lý lỉnh kỉnh. Gương mặt ai cũng phờ phạc, nhưng ánh mắt thì lại ánh lên niềm hy vọng. Nhiệm vụ duy nhất của họ trong ngày hôm đó chỉ là chờ đợi, chờ nghe tên mình được gọi qua loa phát thanh, chờ đến lượt xe của mình khởi hành, chờ để bắt đầu cuộc hành trình gian nan nhưng mà đầy ý nghĩa. Và cái sự chờ đợi của họ chính là khúc dạo đầu cho màn cao trào hỗn loạn nhất trong ngày. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi thẳng vào tâm chấn của sự hỗn loạn.
cuộc về quê. Để hiểu được hiện tượng này, chúng ta cần biết một đặc điểm xã hội rất rõ của Việt Nam trong vài thập kỷ gần đây, đó là quá trình đô thị hóa. Rất nhiều người, đặc biệt là các bạn trẻ, rời quê hương ở các vùng nông thôn để lên các thành phố lớn như Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh để học tập và làm việc. Họ xây dựng cuộc sống, sự nghiệp ở thành phố, nhưng mà trái tim và cội nguồn thì vẫn luôn ở quê nhà. Và Tết chính là thời điểm duy nhất trong năm họ có một kỳ nghỉ đủ dài để thực hiện hành trình trở về đó. Thế nên là mỗi năm một lần, đất nước mình lại chứng kiến một cuộc đại di cư. Người ta dùng những từ rất mạnh như Exodus trong Kinh Thánh để mô tả nó, bởi vì nó thực sự là một cuộc dịch chuyển dân số khổng lồ diễn ra đồng loạt chỉ trong vài ngày ngắn ngủi. Và khi nó rơi đúng vào ngày 27 Tết, ngày cao điểm của cao điểm, thì mọi thứ bị đẩy lên đến đỉnh điểm của sự căng thẳng và hỗn loạn. Để cảm nhận được cái quy mô của nó, đôi khi lời nói không thôi là chưa đủ. Chúng ta cần những con số biết nói. Đây, chỉ riêng tại sân bay quốc tế Nội Bài ở Hà Nội thôi nhé. Trong một ngày duy nhất đó, đã có 116.276 lượt hành khách. Chúng ta hãy dừng lại một chút để con số này thực sự ngấm vào đầu. Hơn 116.000 người, con số này còn lớn hơn dân số của nhiều thành phố nhỏ trên thế giới đấy. Để dễ hình dung hơn, mình chia nhỏ ra nhé. 116.276 người trong 24 giờ, nghĩa là trung bình mỗi giờ có gần 5.000 người đi qua sân bay, mỗi phút có hơn 80 người và mỗi giây có hơn 1 người đang check-in, đi qua cửa an ninh hoặc lên máy bay. Đó là một dòng người chảy không ngừng nghỉ, một cơn sóng thần người thật sự, tạo ra một áp lực không tưởng lên toàn bộ hệ thống. Và nên nhớ, đây mới chỉ là thống kê ở một sân bay thôi, trong số rất nhiều sân bay và bến xe trên cả nước. Nếu sân bay là sự hỗn loạn mà vẫn còn trong trật tự, thì bến xe lại là một thế giới hoàn toàn khác. Một người dùng mạng xã hội đã phải thốt lên rằng, đây không phải bến xe, đây là một cái chợ. Một sự so sánh phải gọi là thiên tài vì nó lột tả được toàn bộ bản chất của khung cảnh lúc đó. Tại sao lại là chợ? Vì nó không chỉ đông. Một cái chợ là một bản giao hưởng của sự hỗn loạn âm thanh, tiếng người gọi nhau ý ới, tiếng mặc cả của mấy người bán hàng rong, tiếng loa rè rè thông báo chuyến xe, tiếng bánh xe lỉnh kỉnh va vào nhau, rồi cả tiếng khóc của trẻ con vì mệt. Nó còn là sự hỗn loạn về mùi đồ ăn vặt, mùi mồ hôi, mùi khói xe nồng nặc. Nó là cảnh chen lấn, xô đẩy để có được một chỗ ngồi tốt. Cái cách ví von này đã biến một nơi trung chuyển bình thường thành một bức tranh sống động, ồn ào và có phần ngột ngạt, phản ánh chân thực nhất sự quá tải của hạ tầng giao thông trong những ngày này. Và cái sự hỗn loạn này nó không chỉ nằm trong nhà ga, sân bay đâu, nó tràn ra cả ngoài đường nữa. Đây là một báo cáo trực tiếp từ chiến trường giao thông đây. 7 giờ 30 sáng, 27 Tết, đường Nguyễn Xiển hướng Linh Đàm tắc cứng. Kiểu này phải đến chiều mới về đến nhà. Toàn bộ dòng chữ viết hoa và mấy dấu chấm than là đủ thấy sự cấp bách và có phần bất lực rồi. Để giải thích thêm một chút, Nguyễn Xiển, Linh Đàm là một trong những tuyến đường vành đai, một cửa ngõ huyết mạch để rời khỏi Hà Nội về các tỉnh phía Nam. Nó giống như một cái nút cổ chai vậy. Việc nó tắc cứng từ 7 giờ 30 sáng cho thấy dòng người đã bắt đầu đổ ra đường từ tờ mờ sáng rồi. Cái lời dự đoán chắc chiều mới về đến nhà, nghe thì có vẻ hài hước nhưng nó phản ánh một sự thật rất cay đắng. Một quãng đường ngày thường đi chắc chỉ mất 1 tiếng thì ngày này có thể kéo dài 5-6 tiếng thậm chí hơn. Xe cứ nhích từng cm một. Đây là trải nghiệm chung, là một đặc sản buồn mà hàng vạn người trên khắp cả nước phải nếm trải trong hành trình về quê ăn Tết. Sau tất cả những hình ảnh đó, có lẽ không có từ nào mô tả đúng hơn, cô đọng hơn hai từ này, cuộc đại di dân. Chúng ta hãy thử suy ngẫm một chút về sức nặng của hai từ này nhé. Từ di dân thường được dùng cho những cuộc dịch chuyển mang tính lịch sử, vĩ mô, làm thay đổi nơi ở của cả một cộng đồng. Việc dùng nó cho hành trình về quê ăn Tết cho thấy tầm vóc của sự kiện này trong tâm thức người Việt. Nó không còn là một chuyến đi du lịch hay công tác bình thường nữa. Nó là một cuộc hành hương, một cuộc trở về cội nguồn mang tính bản năng, một nghĩa vụ thiêng liêng được thực hiện bởi hàng triệu người cùng một lúc. Mọi người chấp nhận mọi sự vất vả, mệt mỏi bởi vì đích đến của cuộc đại di dân này không phải là một địa điểm mà là một cảm giác được ở nhà. Khi mà chúng ta nhìn tất cả những cảnh tượng này, từ cảnh chen chúc ở bến xe đến hàng dài xe cộ kẹt cứng trên đường, một câu hỏi rất lớn sẽ hiện lên trong đầu. Tại sao? Tại sao lại phải khổ sở như vậy? Tại sao người ta lại sẵn sàng bỏ ra cả một ngày trời, chịu đựng mệt mỏi, tốn kém tiền bạc chỉ để thực hiện một chuyến đi? Nếu là chúng ta, liệu chúng ta có sẵn sàng đánh đổi sự thoải mái, sự bình yên của mình cho một hành trình đầy gian nan như vậy không? Chắc chắn là phải có một lý do nào đó, một động lực nào đó mạnh mẽ hơn tất cả những trở ngại vật chất này. Một thứ gì đó vô hình nhưng lại có sức hút mãnh liệt. Nào, hãy cùng nhau đi tìm câu trả lời. Và đây chính là câu trả lời. Có lẽ đây là phần quan trọng và ý nghĩa nhất. Đối với tôi, cả gia đình sum họp thì ăn muối cũng thấy ngon. Chúng ta hãy cùng nhau ngẫm lại câu nói này một lần nữa để cảm nhận sức nặng của nó.
Nó không nói về sơn hào hải vị, không nói về mông cao cổ đầy. Nó nói về muối, thứ gia vị cơ bản nhất, rẻ tiền nhất, đơn giản nhất trong mọi căn bếp. Nhưng khi được ăn cùng nhau, trong không khí đoàn viên ấm cúng, thì cái vị mặn chát của muối bỗng trở thành vị ngọt ngào của tình thân. Câu nói này cho thấy, mục đích cuối cùng của cuộc đại di dân không phải là để ăn Tết, mà mục đích là để ăn Tết cùng nhau. Sự có mặt của những người thân yêu, của cha mẹ, anh chị em sau một năm dài xa cách chính là phần thưởng, là món quà quý giá nhất rồi. Nó có thể khiến cho mọi khó khăn, mệt mỏi trên đường đi trở nên nhỏ bé và hoàn toàn vô nghĩa. Và như vậy, chúng ta đã tìm thấy sợi dây liên kết vô hình rồi. Nhìn bề ngoài, chúng ta thấy một người chọn sô-cô-la, một người chọn bánh chưng. Một người đi về phía người yêu, một người đi về phía cha mẹ. Tưởng chừng như là hai con đường, hai lựa chọn hoàn toàn đối lập nhau đúng không? Nhưng nếu chúng ta nhìn sâu hơn một chút, chúng ta sẽ thấy tất cả đều đang đi về cùng một hướng, đó là hướng của sự kết nối. Dù là kết nối lãng mạn với một người đặc biệt, hay là kết nối cội nguồn với cả một gia đình, thì cái động lực sâu thẳm bên trong vẫn chỉ là một, mong muốn được ở bên cạnh, được chia sẻ khoảnh khắc với những người mình thương yêu. Nói một cách khác, cả hai lựa chọn đều là biểu hiện của tình yêu. Ngày hôm đó, dù được thể hiện bằng nhiều cách khác nhau, thực chất là một ngày hội lớn của sự kết nối giữa người với người. Vậy thì chúng ta hãy quay lại với câu hỏi ban đầu nhé. Sô-cô-la hay bánh chưng? Giờ đây, nó không còn là một câu hỏi lựa chọn đơn thuần nữa rồi. Nó đã trở thành một thuật ngữ, một cái tên cho một hiện tượng văn hóa độc đáo chỉ có ở Việt Nam trong những năm đặc biệt như năm 2026. Nó đại diện cho một ngày mà sự hiện đại và truyền thống va chạm nảy lửa, sự lãng mạn của Valentine đối đầu với sự đoàn viên của Tết, sự hối hả của công việc cuối năm đối đầu với sự nôn nao được về quê, sự tĩnh lặng của hội độc thân lại đối lập với sự ồn ào của các bến xe. Tất cả những điều đó tạo nên một bức tranh hỗn loạn, hài hước và vô cùng chân thực về một Việt Nam đang phát triển và hội nhập với thế giới, nhưng không bao giờ quên đi giá trị cốt lõi của mình, đó chính là gia đình. Trước khi kết thúc, chúng ta hãy cùng nhau nhìn lại một cách chậm rãi toàn bộ câu chuyện ngày hôm nay nhé. Chúng ta đã bắt đầu với một câu hỏi tưởng như đơn giản, sô-cô-la hay bánh chưng? Rồi chúng ta nhận ra đó là sự va chạm giữa hai nền văn hóa, giữa lễ tình nhân và ngày 27 Tết. Sự va chạm này đã chia xã hội thành nhiều phe phái khác nhau, người đi hẹn hò, người vẫn đi làm, người bận dọn dẹp, và đông đảo nhất là người đang trên đường về quê. Chúng ta đã chứng kiến sự hỗn loạn của cuộc đại di dân qua những con số khổng lồ ở sân bay, cảnh tượng như một cái chợ ở bến xe và những dòng xe kẹt cứng trên đường. Nhưng cuối cùng, chúng ta đã tìm ra câu trả lời cho câu hỏi tại sao mọi người lại chấp nhận sự vất vả đó. Đó là vì ý nghĩa thiêng liêng của sự sum họp, là vì khoảnh khắc đoàn viên quý giá đến mức ăn muối cũng thấy ngon. Tất cả, dù là chọn sô-cô-la hay bánh chưng, đều xuất phát từ một mong muốn chung là sự kết nối. Và phần phân tích này xin được kết lại bằng một câu hỏi mở dành cho chính mỗi người chúng ta. Giữa lãng mạn và đoàn viên, giữa truyền thống và xu hướng, nếu là chúng ta vào ngày 14 tháng 2 năm 2026, chúng ta sẽ ở đâu và làm gì? Sẽ không có câu trả lời nào là đúng hay sai cả. Nhưng việc dành một chút thời gian để suy ngẫm về câu hỏi này sẽ giúp chúng ta hiểu hơn về những giá trị quan trọng nhất đối với mình và trân trọng hơn vẻ đẹp của sự giao thoa văn hóa đầy thú vị mà chúng ta vừa cùng nhau khám phá. If you enjoy this video, please like, share, subscribe and hit the bell to the later update from my channel. Thank you for watching till the end and see you in the next video.